Lươn nướng là một món ăn vừa thơm ngon vừa bổ dưỡng, khiến bất kỳ ai cũng khó lòng cưỡng lại. Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Vào Bếp Cùng Thanh. Cảm ơn bạn đã dừng lại ở video này. Cách làm lươn nướng thơm ngon này rất là đơn giản, nhưng mang đến một hương vị độc đáo, khó quên. Lươn sau khi nướng có lớp da màu vàng bóng bẩy đẹp mắt, thịt bên trong ngọt thanh và đậm đà gia vị. Sả giúp khử mùi tanh, tăng thêm phần hấp dẫn cho món ăn. Còn sa tế thì kích thích vị giác, có vị cay nhẹ đặc trưng, tạo nên một sự kết hợp hoàn hảo khiến ai cũng mê mẩn. Nào chúng ta hãy cùng vào bếp và khám phá cách làm món ăn này nha. Nguyên liệu và hình ảnh cụ thể mình có để ở cuối video và ở dưới phần mô tả. Giờ thì ra ngoài vườn cùng với mình để lấy một ít sả nha. Một bó như vậy thì cũng được rồi hen, mình về thôi. Đầu tiên thì mình sẽ sơ chế nguyên liệu trước ha. Lươn sau khi mà mua về thì mình sẽ rửa sạch, sau đó thì sẽ chà sát với muối để cho lươn bớt độ nhớt. Rồi mình sẽ cắt thành từng khúc và khứa hai mặt của lươn để cho lươn được thấm gia vị hơn. Mình sẽ đổ nửa chén nước sôi vào me, rồi dằm ra để tí nữa làm nước chấm hen. Hành thì mình cắt ra rồi băm nhuyễn. Tỏi thì mình băm ra luôn hen. Về phần sả thì mình sẽ lấy 4 cây rồi đập dập, cắt khúc thành 2 đoạn. 6 cây sả còn lại thì mình chỉ đập dập thôi, để tí nữa mình lót ở dưới. Tiếp theo thì mình sẽ giã nhuyễn cái phần nghệ tươi này ra. Rồi mình sẽ ướp vào đây là 1 muỗng canh nghệ, 1 muỗng canh tỏi, 1 muỗng canh hành tím, 2 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê đường, 2 muỗng cà phê sa tế, 1 muỗng cà phê dầu ăn. Sả khúc mình cắt hồi nãy cho vào luôn. Rồi mình sẽ trộn đều lên cho lươn thấm gia vị, để ướp khoảng 20 phút là được rồi. Giờ thì mình sẽ làm cái khung giấy bạc nha. Bạn sử dụng một cái khay hình chữ nhật. Rồi mình sẽ tạo cái khung để tí nữa nướng lươn. Mình cứ gấp lần lượt 4 góc như thế này. Rồi bóc kỹ từng đầu lại. Như vậy là hoàn thành được cái khay bạc rồi nè. Mình sẽ đi nướng lươn nha. Xếp những cây sả dài ở dưới đáy sẽ giúp lươn không bị cháy và tăng thêm mùi thơm nữa. Rồi mình sẽ nhét cái phần sả khúc vào trong cái bụng lươn nè. Xếp lươn lên trên. Cuối cùng thì mình sẽ để hết cái phần gia vị còn lại lên trên mặt lươn. Rồi mình sẽ đặt khay lươn vào nồi chiên không dầu và nướng khoảng 15 phút ở nhiệt độ là 180 độ C. Sau đó thì bạn sẽ chở mặt lươn và nướng thêm 10 phút nữa nha. Tùy theo bạn sử dụng lò nướng loại nào thì mình sẽ điều chỉnh lại sao cho phù hợp với gia đình mình nha. Giờ thì mình sẽ đi pha nước chấm nha. Mình sẽ cho vào đây là 2 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước cốt me, 1 muỗng canh nước mắm, 2 muỗng canh nước lọc. Rồi mình sẽ khuấy đều lên.
Tùy theo khẩu vị của mỗi gia đình và độ chua của me thì mình sẽ cân chỉnh lại sao cho phù hợp nha các bạn. Mình sẽ nấu nước me lên hen. Nấu sôi lên là được rồi. Sau đó thì mình sẽ để nguội và cho vào làm 1 muỗng canh tỏi băm, nửa muỗng canh ớt băm. Như vậy là hoàn thành được nước chấm me thơm ngon rồi nè. Mình sẽ trình bày luôn nha. Lươn nướng sả thật sự là một món ăn hấp dẫn khó tả. Từng thớ thịt lươn chín vàng óng, hương thơm của sả hòa quyện cùng với các loại gia vị tạo nên một hương vị độc đáo, không hề có mùi tanh chút nào luôn. Thịt lươn béo ngọt, thấm đậm gia vị, hòa quyện cùng với nước chấm chua ngọt, làm cho món ăn trở nên ngon miệng và hấp dẫn hơn bao giờ hết. Nếu thấy thích video này thì cho mình xin một like và một đăng ký kênh. Xin chào và hẹn gặp lại ở video kỳ tới nha.